Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Hứa Khải rất coi trọng tạo hình cổ trang trong bộ thượng cổ, nhưng sau khi trailer được tung ra gương mặt sưng phù bị diss không nhẹ. Đoàn đội cậu ấy vô cùng tức giận, mua bản thảo chê Châu Đông Vũ tạo hình cổ trang không bằng hiện đại, chê thêm cả Lý Dịch Phong để kéo người xuống nước. Trong bức ảnh mới của bộ phim cổ trang mà Hứa Khải hợp tác với Châu Đông Vũ, phải nói rằng tạo hình của cậu ấy thực sự xấu, nhan sắc mà fan ngưỡng mộ cũng giảm sút nghiêm trọng. Lý do chính là cậu ấy mập lên rất nhiều khi quay bộ phim này, trạng thái của cậu ấy sau khi lên máy quay không được tốt cho lắm. Tuy nhiên, đoàn đội hiện đã bắt đầu giúp cậu ấy chuyển hướng sự chú ý. Đầu tiên lôi tạo hình của nữ chính Châu Đông Vũ ra làm bia, sau đó lôi chuyện trước đây của Thành Nghị ra chế giễu đối phương nhan sắc phim cổ trang thấp thua kém nhiều so với Hứa Khải. Phim của Châu Đông Vũ và Hứa Khải sắp bước vào giai đoạn tuyên truyền. Phía Châu Đông Vũ rõ ràng từ chối buộc chặt PR cùng Hứa Khải khiến quan hệ giữa hai đoàn đội không vui vẻ. Trước đây Châu Đông Vũ nhận bộ này là vì còn tình nghĩa với Tension. Châu Đông Vũ sắp lấy đủ cúp ảnh hậu, đề cử Kim Kê rất có khả năng đạt giải. Đoàn đội lo lắng danh tiếng quá thịnh sẽ dẫn đến vấn đề về thuế của phim đầu tư trước đó, lần này được đề cử cũng rất hạ mình khiêm tốn. Tiếp theo đoàn đội sẽ buộc chặt Châu Tấn để marketing diễn xuất của mình rất linh khí như Châu Tấn. Hứa Khải vốn là một đại thẳng nam, có sao nói vậy. Tiếp xúc nói chuyện với cậu rất dễ bị cậu chặn nghẹn họng vì cậu sẽ không dễ dàng nói chuyện với người khác, ngoại trừ chụp phim của ông chủ nhà mình thì tương đối nghe lời và phối hợp, chụp phim bên ngoài thì thường hay nghiêm mặt. Bộ phim Khi Em Mỉm Cười rất đẹp do Hứa Khải, Trình Tiêu Trạch, Tiêu Văn đóng chính bị rất nhiều bình luận nhấn chìm ở Weibo chính thức. Từ tháng 5 đến tháng 11 bị giới game thủ mắng suốt 7 tháng không ngừng, sức chiến đấu của giới game thủ thật mạnh. Tổng kết một chút về Triệu Lệ Dĩnh hot nhờ Lục Trinh truyền kỳ tiến thêm một bước và ổn định địa vị nhờ Sam Sam đến rồi, Đại Bạo nhờ Hoa Thiên Cốt và củng cố địa vị nhờ Sở Kiều Truyện. Ban đầu, Triệu Lệ Dĩnh quả thực không muốn nhận Hữu Phỉ vì cô ấy không muốn diễn phim thần tượng cổ trang lưu lượng nữa, nhưng nhà đầu tư lớn nhất của bộ này chỉ đích danh muốn cô ấy phải diễn, nếu không họ sẽ không chịu bổ sung tiền đầu tư. Hữu Phỉ khả năng cao sẽ chiếu vào tháng 1 năm sau. Trong Hữu Phỉ, Triệu Lệ Dĩnh nhận thù lao gần triệu tệ. Có thể nói thù lao của cô ấy chiếm phần lớn vốn đầu tư của bộ phim. Hiện tại trailer tung ra chất lượng kém cỏi, không chỉ trang phục rẻ tiền mà hiệu ứng còn chuối. Đoàn làm phim bây giờ có dự định đem nữ chính ra làm lá chắn rồi. Trailer Hữu Phỉ được tung ra thì bị một số người phàn nàn chất lượng không tốt, nhưng nhớ lại năm đó khi Sở Kiều Truyện tung trailer danh tiếng cũng không tốt lắm. Thế nhưng khi phát sóng lại Đại Bạo thành phẩm Hữu Phỉ hoàn thành, phía Triệu Lệ Dĩnh rất không hài lòng, rất nhiều phân cảnh vốn phải xóa nhưng không hề bị xóa. Đừng quá hạ thấp Hữu Phỉ, tuy trang phục hiệu ứng có hơi kém nhưng có thể lấy diễn xuất bù đắp lại, giống như Cẩm Y Chi Hạ. Chính diễn xuất của Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận đã bù đắp những thiếu sót cho bộ phim. Bộ phim Hữu Phỉ chưa chiếu đã bị hack kinh khủng. Hai bên Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác không hài lòng, bên nhà sản xuất tính toán làm hậu kỳ lại. Phượng Ẩn Thiên Hạ, nữ chính đàm phán với Triệu Lệ Dĩnh, nam chính vốn đàm phán với Trương Nhất Sơn, nhưng Trương Nhất Sơn đang quay phim cùng Lý Thấm nên không sắp xếp được thời gian. Đặng Luân và Lý Hiện là hai ứng cử viên đoàn làm phim lấy ra cọ fan. Gần đây đúng là Trần Vĩ Đình và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhận được cùng một kịch bản, nếu hai người có thể hợp tác coi như thỏa mãn mong đợi của thị trường và fan couple. Tuy nhiên việc hai người hợp tác ở thời điểm hiện tại không còn dễ dàng như trước nữa, thành hay không phải chờ đoàn đội hai bên thương thảo. Bộ phim tiếp theo của Triệu Lệ Dĩnh có thể là một bộ phim cổ trang tiên hiệp. Cô ấy đang trong thời kỳ quan trọng của việc truyền hình, thế nhưng đối với cô ấy mà nói, tư bản và nhà đầu tư sau lưng cũng rất quan trọng, cho nên phía Triệu Lệ Dĩnh cũng muốn thông qua bộ phim này để tạo được quan hệ tốt với bên đầu tư. Đối với sự phát triển sau này của cô ấy cũng sẽ có trợ giúp. Bộ phim Hữu Phỉ của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác có rất nhiều vấn đề về kịch bản và biên tập, vậy nên khi trailer phim được tung ra khiến cho phía Triệu Lệ Dĩnh rất không hài lòng. Hơn nữa, phản ứng của cư dân mạng cũng khiến cho đoàn phim bị áp lực, cho nên đoàn phim đã bắt đầu biên tập điều chỉnh lại các phân cảnh. Chỉ là cảnh của Vương Nhất Bác vẫn rất nhiều, chỉ cắt bỏ một số cảnh của vai phụ mà thôi. Sắp tới có thể công ty sẽ bức ép Triệu Lệ Dĩnh mang người mới ở vài bộ phim, nhưng qua giai đoạn này tài nguyên của cô ấy sẽ tăng lên một bậc. Hiện tại có một bộ phim tiên hiệp nữ chính đang tiếp xúc Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh tiếp theo chắc sẽ nhận một bộ cổ trang tiên hiệp. Bộ phim này do chính cô nhận để lấy lòng tư bản phía sau. Hiện tại rất nhiều tư bản và minh tinh đều là quan hệ giúp nhau thành tựu. Tư bản muốn kiếm tiền, cô ấy hiện tại muốn truyền hình, phía sau lưng mà có tư bản chống đỡ thì suy cho cùng cũng sẽ thuận lợi hơn, cho nên bộ phim này là để lấy quan hệ tình cảm với tư bản. Về sau Triệu Lệ Dĩnh sẽ nếm thử càng nhiều phim thiên về chính kịch và tả thực, sẽ giảm bớt phim thần tượng tình cảm và cổ trang. Người trong giới rất tán thành diễn xuất của cô, rất nhiều hạng mục có chế tác cao đều tìm đến cô. Hữu Phỉ có lẽ sẽ không lên đài truyền hình.
trước đó đài xoài muốn mua nhưng Tencent kiên trì chiếu mạng trước chiếu đài sau, đài truyền hình không đồng ý, hiện tại bản quyền truyền hình vẫn chưa bán ra. Tencent muốn phát sóng hữu phỉ vào tháng 1, nếu không có gì bất ngờ xảy ra thì chắc chắn sẽ kịp chiếu, nếu đài truyền hình mua vào lúc đó là đầu năm, Triệu Lệ Dĩnh sẽ có bìa tạp chí Elle tiếp theo.